Mẹ ơi, thế là quầy quầy lưng cao ơn dưỡng rồi, mà mênh mông biển giàu đức sinh thành. Những dòng thơ ấy, những câu ca dao ấy đã phần nào nói nên điều công ơn dưỡng dục sinh thành của cha của mẹ, mà suốt cả cuộc đời này chúng ta không thể nào quên. Thật đúng là công cha nghĩa mẹ cao dày, ví như long biển hằng ngày chớ quên. Cho dù ngày hôm nay đây anh chị em chúng con không được tuổi được tên, đều nhờ công của mẹ mà chúng con mới lên phật này. Vâng, vọng sau đây là khúc nhạc công đức sinh thành. Đoàn kim nhạc chúng con xin được long trọng trình bày. Thank you.
mình hiện không bằng kiểu